Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin chia sẻ một món bánh có thể ăn sáng, ăn trưa, ăn chiều cũng rất là thích hợp. Bánh được làm từ bột nếp và kết hợp thêm các nguyên liệu đơn giản và rẻ tiền. Thành phẩm bánh thì vô cùng mềm dẻo thơm ngon, đặc biệt ăn hoài không ngán, ngon hơn cả bánh ít trần. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp làm với Hana. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị phần đậu phộng. Hana sử dụng 100g đậu phộng. Sau khi rửa thật sạch, không cần ngâm, cho vào nồi áp suất. Thêm vào 1 muỗng cà phê đường cát, 500ml nước và 1 muỗng cà phê hắc xì dầu. Phần ngũ vị hương, nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, cho thêm vào 1/4 muỗng cà phê ngũ vị hương thì đậu phộng sẽ có mùi vị thơm ngon hơn. Khuấy đều hỗn hợp. Mình nấu ở chế độ nấu đậu 15 phút, không cần phải giữ ấm. Sau 15 phút, mình sẽ để chế độ xả hơi tự động. Sau đó, cho đậu phộng ra ngoài và để ráo. Xong phần đậu phộng, chuẩn bị phần nhân. Hana sử dụng 300g củ sắn. Sau khi gọt vỏ và rửa thật sạch, đem đi cắt hạt lựu nhỏ. Nấm đông cô thì mình sẽ dùng 30g. Sau khi rửa thật sạch, cho nước nóng vào ngâm cho tới khi nấm mềm. Mình cũng đem rửa một lần nữa cho sạch và cắt nhỏ. Tôm khô thì mình dùng 30g. Sau khi rửa thật sạch để ráo, phần này cô bác, anh chị và các bạn không cần phải ngâm. Đun nóng 2 muỗng canh dầu ăn trong chảo. Sau khi dầu nóng, cho vào 1 muỗng canh hành tím băm và phi cho hành vàng và thơm. Khi hành vàng và có mùi thơm thì cho hết phần tôm khô lúc nãy vào, xào cho tới khi tôm có mùi thơm. Tiếp theo, cho hết phần nấm đông cô cắt lúc nãy vào và xào thêm 1 phút nữa thì cho hết phần củ sắn cắt lúc nãy, đảo đều. Gia vị nêm vào, Hana sử dụng 1 muỗng canh dầu hào và 1/2 muỗng cà phê đường cát. Trộn đều lên và nấu ở lửa vừa 5 phút nữa cho nguyên liệu chín hoàn toàn. Sau 5 phút, thêm vào một ít tiêu xay và đậu phộng mình đã chuẩn bị trước, trộn đều, tắt bếp và để cho phần nhân này thật là nguội trước khi gói bánh. Xong phần nhân, chuẩn bị phần bột. Bột hôm nay Hana có sử dụng thêm bí đỏ. Mình dùng 200g bí đỏ. Sau khi gọt vỏ, rửa thật sạch, đem đi cắt lát mỏng và hấp cho tới khi phần bí này mềm hoàn toàn. Khi bí đã mềm hoàn toàn thì mình tắt bếp. Sau đó dùng nĩa hoặc dùng bất cứ dụng cụ gì mình có, nghiền mịn phần bí này ra và để qua một bên. Tiếp theo, mình sẽ rây 250g bột nếp cho vào tô. Trong một cái son nhỏ, thêm hỗn hợp bột gồm có 10g bột gạo, 1/4 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh dầu ăn và 100ml nước, khuấy đều lên. Sau đó mình sẽ cho hỗn hợp bột lên bếp, khuấy ở lửa vừa cho tới khi hỗn hợp hơi sệt lại thì mình tắt bếp. Khi bột vẫn còn nóng thì cho hết phần bột này vào tô bột nếp lúc nãy và trộn đều lên. Sau đó mình sẽ dùng tay chà sát bột, vừa chà vừa so
cho tới khi hỗn hợp bột tơi vụn ra. Sau khi trộn đều hỗn hợp bột gạo và bột nếp thì mình sẽ cho hết phần bí lúc nãy vào. Nếu cô bác, anh chị và các bạn muốn bánh mình được mịn màng và đẹp hơn thì mình lọc bí qua rây một lần nữa. Nếu không thích, mình có thể cho trực tiếp vào cũng được. Và dùng tay nhồi cho tới khi thành một khối dẻo mịn. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ để ý khi mình hấp bí. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ để ý phần bí đã hấp. Nếu thấy bí có nước nhiều quá thì mình chỉ cần vớt bí ra ngoài và tán nhuyễn. Khi mà mình trộn bột, nếu thấy bột khô mình mới cho từ từ phần nước bí lúc nãy vào. Bột đạt là phần bột dẻo mịn. Khi mình lấy thử một ít bột vo viên ấn dẹp, bột không bị nứt mặt là bột đạt. Bột sau khi nhồi xong mình sẽ đậy kín lại và để 10 phút cho phần bột này nở. Để nhân được thơm ngon hơn, Hana cho thêm một ít ngò rí cắt nhỏ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có hoặc không thích, mình cũng có thể bỏ qua phần này. Sau 10 phút, đem khối bột ra nhồi sơ một lần nữa. Mỗi cái bánh Hana sử dụng khoảng 40 gram bột. Phần tạo hình thì cô bác, anh chị và các bạn có thể làm giống như Hana, hoặc là mình có thể vo tròn đem đi hấp cũng được. Bánh này nhân càng nhiều thì ăn càng ngon. Chỉ cần sau khi bọc kín nhân lại, dùng tay ép cho hết phần bọt khí ra ngoài và phần bột áp sát vô phần nhân thì khi hấp bánh sẽ không bị phù lên. Sau khi bọc nhân xong, để cho phần vỏ bánh sau khi hấp được bóng đẹp và mềm mại hơn, Hana sử dụng thêm một ít dầu để áo bên ngoài. Lúc này cô bác, anh chị và các bạn có thể vo tròn đem đi hấp hoặc là tạo hình theo kiểu của Hana cũng được. Khi xếp bánh vào sửng, mình cũng nhớ chừa khoảng cách để cho bột nở. Trong khi tạo hình bánh, bắt sẵn một sửng nước sôi. Khi nước sôi, cho bánh lên hấp ở lửa vừa 12 phút. Trong 12 phút, thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp xả hơi từ 2 tới 3 lần. Làm như vậy thì phần bánh không bị biến dạng và giữ nguyên hình dạng ban đầu, bánh sẽ tròn và đẹp hơn. Sau 12 phút, lúc này bánh đã chín hoàn toàn, mình sẽ dỡ nắp ra, quét lên mặt bánh một ít dầu ăn, giúp cho bánh luôn được mềm ngon và bóng đẹp. Và đây là thành phẩm của Hana sau khi bánh để nguội hoàn toàn. Bánh rất là mềm dẻo và bóng đẹp, màu sắc thì rất là bắt mắt, hương vị thì rất là thơm ngon. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích món bánh này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào chiều thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều.
Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba tuần sau.